Bác sĩ, bà nội thế nào rồi? Lão phu nhân tuổi cao sức yếu, lần này ngất đi là vấn đề bên trong não, e rằng khó qua khỏi. Cố Nhị thiếu, anh vẫn nên nhanh chóng chuẩn bị đi. Các người có ý gì? Muốn nhị ca tôi chuẩn bị cái gì? Chi bằng để tôi thử xem. Để cô thử? Còn trẻ như vậy, ngay cả giấy phép hành nghề cũng không có, lại dám ở đây nói năng lung tung. Cô đừng có gây rối ở đây. Cô muốn làm anh hùng cũng không nhìn xem đây là trường hợp gì. Bà nội bây giờ có chuyện gì, cô gánh nổi không? Cô mau cút ra ngoài cho tôi. Cố đại thiếu gia, anh nói một câu đi. Tranh Nhi, anh biết em có lòng tốt, nhưng vấn đề là em lại không hiểu gì về y thuật. Thẩm Tranh là vợ tôi, cô ấy biết gì? Sao anh biết? Sự việc đến nước này rồi, chi bằng cứ để cô ấy thử xem. Nhị ca, Cố đại thiếu gia, chuyện này e là không ổn. Nếu như có chuyện gì xảy ra. Bà nội, Thẩm Tranh, cô là kẻ hại người. Nếu như bà nội có mạnh hệ gì, Cố gia sẽ không tha cho cô đâu. Hồ đồ, chuyện này quả thật là hồ đồ. Không có giấy phép hành nghề, thậm chí còn chưa từng học y, sao dám tùy tiện châm cứu cho bệnh nhân? Cố đại thiếu gia, đây rõ ràng là coi thường tính mạng con người. Là Tranh Nhi đã cứu tôi phải không? Bà nội, bà tỉnh rồi sao? Nhị thiếu phu nhân này thật là một thần đồng y học. Không thể tin được, thật không thể tin được. Quả nhiên là Tranh Nhi đã cứu tôi. Bà nội, bà tỉnh lại là tốt rồi. Bây giờ bà cần nghỉ ngơi thật tốt. Yên tâm, đã không còn gì đáng ngại nữa rồi. Lại đây. Thật là từ khi trở về chẳng có một chuyện gì thuận lợi cả. Đến một việc cũng không làm xong thì cũng coi như thôi đi. Về rồi mà đến quy tắc cũng quên. Tôi còn một biện pháp. Cố Vân Đình bây giờ cực kỳ sủng ái Thẩm Tranh. Chỉ cần Thẩm Tranh mất mạng, Cố Vân Đình vừa không lấy được cổ phần, còn sẽ rơi vào nỗi bi thương cực lớn. Đến lúc đó chúng ta chỉ cần thừa cơ xông lên. Đủ rồi chứ? Ta nghe đủ những ý tưởng ngu xuẩn của ngươi rồi. Thẩm Tranh mà mất mạng, ngươi có biết cô ta vừa cứu bà nội không? Ngươi muốn sai khiến ta đi hạ độc cô ta sao? Ngươi muốn ta mất mạng hay muốn cô ta mất mạng vậy? Chuyện này đương nhiên là phải mượn tay người khác rồi. Tay người khác? Hứa Tâm. Hứa Tâm, sao vậy? Không có gì. Chị dâu, không phải là... Đúng vậy, là tôi. Nếu không phải con nhỏ Thẩm Tranh đó, tôi có đến mức rơi vào tình cảnh này hay không? Chị dâu, chị còn dám về Cố gia sao? Hứa Tâm, tuy rằng cô là con nuôi của Cố gia, nhưng tôi nghe nói bà nội nhiều năm trước đã có ý định gả cô cho Cố Vân Đình rồi. Chị dâu, ý của chị là gì? Nếu không có Thẩm Tranh, chẳng phải cô đã là nhị thiếu phu nhân Cố gia, danh chính ngôn thuận rồi sao? Chẳng lẽ cô cứ muốn để cô ta mãi ngồi trên đầu cô sao? Chị dâu, ý của chị là muốn loại bỏ Thẩm Tranh hoàn toàn sao? Thẩm Tranh về y thuật cũng chỉ là hạng xoàng thôi. Có thể đuổi cô ta ra khỏi Thẩm gia hay không đều nhờ vào cô cả. Nơi này không nên ở lâu. Tôi cũng không nán lại nữa. Tôi đi trước đây. Chuyện gì? Tiểu thư, nhị thiếu gia nói nhị thiếu phu nhân hôm nay mệt rồi, bảo cô mau chóng mang thuốc bổ lên đi. Tôi biết rồi, cô xuống trước đi. Vâng. Nể tình nhị thiếu phu nhân hôm nay vất vả như vậy, cho em mượn vai dựa một chút. Lần này bà nội chắc là sẽ không làm khó anh nữa đâu nhỉ? Sắp tới là cái gì đó, đại hội cổ đông rồi.
bà nội không biết là sẽ nghiêng về phía anh không? Nói như vậy, những việc em làm đều là vì tôi. Tự mình đa tình. Tôi là không thể trơ mắt mà không cứu. Liên quan gì đến anh? Vì em làm tất cả vì tôi, vậy thì tôi sẽ tặng em một món quà. Đúng rồi. Trước đây, khi tôi ở Thẩm gia bị ép buộc phải in vân tay, anh đã hủy thứ đó chưa? Hủy rồi, nghiêm túc chút đi. Em đi đâu đấy? Em quan tâm đến tôi đi. Dưới lầu, Hứa Tâm vẫn còn đang sắc thuốc đấy. Không biết có phải làm đổ cả ấm thuốc, nếu không thì to chuyện đấy. Lát nữa tôi quay về, ngoan nào. Đôi khi vợ quá chu đáo cũng không phải là chuyện tốt. Chuyện này là sao đây? Nhị thiếu phu nhân, tiểu thư vừa nãy sắc thuốc, sơ ý nên bị bỏng tay rồi. Thẩm Tranh, cô làm gì vậy? Còn không mau gọi xe cứu thương cho tôi. Nếu không muốn tay bị phế thì ngoan ngoãn một chút. Lên lầu lấy cho tôi cái thuốc mỡ bên cạnh tủ đầu giường. Vâng, nhị thiếu phu nhân. Nhị thiếu phu nhân. Thẩm Tranh, cô rốt cuộc có được không đấy? Làm chậm trễ việc điều trị của tôi, cô có gánh nổi không? Còn muốn giữ lại bàn tay không? Đây là cái gì? Vừa nãy còn đau điếng người, bây giờ lại thấy dễ chịu ngay. Vậy thì tốt, không uổng công tôi tỉ mỉ điều chế. Cái này lại là cái gì? Mỗi ngày 3 lần. Sau khi rửa tay thì bôi giày, 7 ngày là có thể khỏi hẳn. Sẽ không để lại sẹo. Cô về nghỉ ngơi đi. Thuốc để tôi tự sắc là được rồi. Đừng. Tay tôi không đau nữa rồi. Tôi đã hứa với nhị ca là sẽ chăm sóc tốt cho cô, sẽ không đổi ý đâu. Cô đi lên chờ đi. Tôi sẽ bưng thuốc lên cho cô. Cô chắc chắn sao? Tôi chắc chắn. A Di Đà Phật. Đây là muốn dùng nam nhân kế sao? Đến đây, ngơ ngác đứng đó làm gì? Quà gì cơ? Phải tặng trên giường. Nhị ca, thuốc sắc xong rồi. Nhị ca, hay là cứ để Hứa Tâm vào đi. Tay cô ấy vừa bị bỏng đấy. Vậy thì em nợ tôi 1 lần, em phải bù tôi 2 lần. Được, bù anh 10 lần. Hứa Tâm, vào đi. Nhị tẩu, thuốc sắc xong rồi. Tay còn đau không? Vất vả cho cô rồi, vậy cô mau về nghỉ ngơi đi. Nhị tẩu, hay là chị cứ uống thuốc đi, tôi bưng bát ra ngoài cho. Được. Vất vả rồi. Không vất vả, nhị tẩu, chỉ cần chị uống thuốc là được. Vậy tôi ra ngoài đây. Tranh Nhi, tỉnh dậy đi. Hôm nay phải đến công ty. Mặt trời đã chiếu đến mông rồi kìa. Em làm sao vậy? Không sao chứ? Có phải là trong người không thoải mái không? Không sao. Chắc là dạo này tôi mệt quá thôi. Bên anh, hôm nay chắc không có việc gì. Tôi sẽ không qua đó đâu. Được, vậy em nghỉ ngơi trước đi. Tôi đến công ty đây. Sao vậy, nhị thiếu? Tiểu Phương tổng đã ở công ty rồi. Đợi ngài đó. Được, tôi biết rồi. Anh mau đi đi. Đừng để người ta chờ lâu. Tâm Tâm, chuyện đã làm xong chưa? Đều làm xong rồi. Vậy thì vất vả cho cô rồi. Sau này tôi sắp phải gọi cô một tiếng em dâu rồi.
Lão Cố, hợp đồng của chúng ta cũng đã ký xong rồi. Anh cũng có thể yên tâm mọi chuyện rồi chứ? Đúng rồi. Hợp tác của chúng ta với Già Lam, anh định khi nào nói với bà nội của anh? Đừng đến lúc đó lại bị bà ấy phán cho tội bán đứng Cố thị. Được rồi, cậu về trước đi. Chuyện này tôi sẽ đích thân theo dõi. Chuyện gì? Hốt hoảng như vậy? Ra thể thống gì? Nhị thiếu, là bên đại thiếu khẩn cấp triệu tập đại hội cổ đông, nói là muốn thảo luận lại vấn đề người được chọn làm tổng tài Cố thị. Bây giờ các cổ đông đã ở trong phòng họp chờ rồi. Lão Cố, anh còn có việc sao? Tôi không làm phiền nữa. Đi. Các vị, xin lỗi đã để mọi người đợi lâu. Đây là giấy thỏa thuận chuyển nhượng cổ phần do Thẩm Cầm Tâm đứng tên. Cổ phần dưới tên cô ta đều đã nằm trong tay tôi. Đại ca nương tay rồi. Buồn cười, cậu cũng xứng kế thừa Cố thị sao? Đây là Già Lam, đối tác cạnh tranh của chúng ta. Anh lại đi cùng Già Lam ký kết hợp đồng. Cố Vân Đình, anh đang tiết lộ bí mật thương mại, tiến hành kinh doanh bất chính. Cái này là phải ăn cơm tù đó. Nhưng nếu anh cứ như vậy mà vào tù, Thẩm Tranh sẽ thật sự không nơi nương tựa. Tôi cho anh một con đường, ký vào bản tự nguyện từ bỏ quyền thừa kế cổ phần Cố thị này đi. Tôi sẽ tha cho anh một lần. Hợp đồng chuyển nhượng. Khoan đã. Nhị thiếu phu nhân, cô không phải là... Đây là đại hội cổ đông của Cố thị. Sức khỏe cô không tốt, để tôi đưa cô về nghỉ ngơi trước nhé. Cố Vân Đình và Già Lam ký kết là hiệp định hợp tác bình thường. Sự hợp tác giữa Cố thị và Già Lam đều có sự tham gia của tôi trong toàn bộ quá trình. Cố Vân Đình không hề tiết lộ bí mật công ty. Tôi nghĩ điểm này trợ lý Tần có thể làm chứng chứ? Vâng. Vâng. Nhị thiếu quả thật là không có. Đây là giấy chuyển nhượng cổ phần Thẩm thị. Tôi đã ký tên rồi. Bây giờ cổ phần của tôi là của Cố Vân Đình. Đại hội cổ đông lần trước liên quan chức tổng tài Cố thị, tôi tin là đã có tiêu chuẩn rõ ràng rồi chứ? Đại ca, anh thấy thế nào? Vân Đình, sự thật như vậy, sao cậu không nói sớm hơn? Cứ làm như đại ca muốn làm hại cậu vậy. Nếu đã như vậy, sau này cậu phải vất vả vì Cố thị nhiều hơn rồi. Đại ca quá lời rồi. Mặc dù bây giờ em là tổng tài của Cố thị, nhưng anh mãi mãi là đại ca của em. Mong anh sau này giúp đỡ nhiều hơn. Được thôi. Vân Đình. Cố Vân Đình, tổng tài Cố thị không dễ làm đâu. Đã ngồi lên vị trí đó rồi thì phải làm cho tốt vào. Đừng để cho những kẻ có tâm địa có cơ hội lợi dụng. Yên tâm đi đại ca. Nếu đã như vậy, vậy tôi xin phép đi trước. Thẩm Tranh. Thẩm Tranh. Cố Vân Đình, anh đúng là đồ ngốc. Em nói gì? Thẩm Tranh, vừa nãy em nói gì vậy? Mau gọi xe cứu thương đi. Vâng. Được, tôi biết rồi. Để ý kỹ vào. Ông xã, em nghe nói Thẩm Tranh nhập viện rồi. Lần này làm tốt lắm. Những việc ông xã giao phó, em nhất định sẽ hoàn thành tốt. Cảm ơn ông xã đã đưa em ra ngoài phơi nắng. Nhưng mà em không phải nói với tôi là chỉ cần cô ta uống thuốc vào, cô ta sẽ mất mạng sao? Hứa Tâm, nhất định là Hứa Tâm đã không làm tốt. Ông xã, em nhất định sẽ khiến Hứa Tâm phải trả giá.
Chuyện này em đừng nên nhúng tay vào. Dạo này em ngoan ngoãn một chút. Khi nào cần dùng đến em thì tôi sẽ tìm em. Thật là phiền phức. Đại thiếu gia, Thẩm Tranh bình an vô sự, đang làm thủ tục xuất viện rồi. 3 ngày sau, Cố Vân Đình phải đến Vân Thành bàn dự án. Đây chính là cơ hội cuối cùng của chúng ta rồi. Vân Thành. Cố Vân Đình. Thiên đường có lối không đi, địa ngục không cửa lại xông vào. Em nói xem, em đang yên lành, sao lại ngất xỉu thế này? Chẳng lẽ là... Anh nói linh tinh gì vậy? Em đã bảo là do em mệt thôi mà. Xem ra là anh vẫn chưa đủ cố gắng. Anh không phải sắp đi công tác sao? Còn không mau kêu người thu dọn đồ đạc cho anh. Vậy anh đi công tác, em có nhớ anh không? Em việc gì phải nhớ anh? Nhưng anh phải chú ý an toàn đấy. Em không nhớ anh sao? Nhưng anh sẽ nhớ em. Thôi nào, nói chuyện nghiêm túc đi. Đại hội cổ đông vừa mới kết thúc. Bây giờ anh chính là hoàng thượng của các cổ đông đấy. Hoàng thượng. Tranh Nhi, từ cái ngày đầu tiên chúng ta quen nhau, em đã luôn miệng nói gì đó. Như công chúa, tướng quân. Ai vậy? Nhị ca, là em. Vào đi. Sao vậy? Nhị ca, nhị tẩu, em có chuyện muốn nói với anh chị. Cái này là cái gì? Đây là Thẩm Cầm Tâm đưa cho em. Nói là để em trộn vào thuốc của nhị tẩu. Thẩm Cầm Tâm? Cô ta đưa cho em khi nào? Chính là cái hôm em làm đồ ấm thuốc, bị bỏng tay đó. Nhưng em không dùng. Nhị tẩu đã cứu bà nội và em, là ân nhân của Cố gia chúng ta. Em sẽ không làm chuyện như vậy đâu. Không sao, Tâm Tâm, chị tin em. Nhưng chuyện này rốt cuộc là sao? Em nói rõ ràng cho chị nghe xem. Hôm đó Thẩm Cầm Tâm thừa lúc đêm khuya trà trộn vào nhà chúng ta, nhét cái này vào tay em, bảo em bỏ vào thuốc của chị thì có thể thần không biết quỷ không hay lấy mạng chị. Nhưng mà Thẩm Cầm Tâm bây giờ không phải nên ở trong tù sao? Tâm Tâm làm tốt lắm. Anh và nhị tẩu biết rồi. Về sớm nghỉ ngơi đi. Vậy em về đây. Nhị ca, nhị tẩu ngủ ngon. Anh không thấy chuyện này rất kỳ lạ sao? Một người vốn dĩ nên ở trong tù mà còn có thể đến Cố gia để mượn tay Hứa Tâm hạ độc em. Hôm đó là anh bảo Tần Phi đi giải quyết bọn họ. Em thấy hay là anh gọi cho Tần Phi một cuộc điện thoại đi, hỏi xem anh ta nói sao. Được. Tần Phi, đến Cố gia một chuyến. Vào. Nhị thiếu, cậu tìm tôi. Thẩm Cầm Tâm bây giờ ở đâu? Bẩm nhị thiếu, Thẩm Cầm Tâm hôm đó trên đường đến đồn công an đã nhảy ra khỏi xe. Nhảy ra khỏi xe? Chuyện lớn như vậy tại sao không nói cho tôi biết? Nhị thiếu, mấy hôm trước nhị thiếu phu nhân thân thể không tốt, cậu lại đang bận việc công ty. Tôi nghĩ đi nghĩ lại, đợi đến khi tìm được người rồi báo cho cậu sau. Đợi cậu tìm được người. Vậy bây giờ cậu có tin tức gì về Thẩm Cầm Tâm không? Tạm thời thì chưa có. Tạm thời chưa có sao? Hôm đó Thẩm Cầm Tâm nhảy xe xong, chúng tôi phái người đi tìm ngay lập tức. Nhưng cô ta hình như đã nghe được tin, trốn đi rồi. Người của chúng tôi vẫn đang tìm. Nhị thiếu yên tâm đi, người của chúng tôi nhất định sẽ dốc toàn lực tìm kiếm tin tức về Thẩm Cầm Tâm. Được, trợ lý Tần, vậy làm phiền cậu rồi. Có tin tức gì nhất định phải kịp thời báo cho Vân Đình. Yên tâm đi, nhị thiếu phu nhân. Trợ lý Tần cũng vất vả rồi, về sớm nghỉ ngơi đi. Vâng. Anh tin lời Tần Phi sao? Tôi nếu tin lời anh ta, vậy thì tôi là đồ ngốc rồi. Thông minh thật đấy. Tôi còn tưởng Cố tướng quân chỉ biết múa may quyền cước thôi chứ.
Anh làm gì? Ngồi nói chuyện đàng hoàng đi. Tranh Nhi, em nói công chúa gì đấy? Tướng quân gì đấy? Rốt cuộc là có ý gì? Rốt cuộc em là ai? Em lỡ lời thôi mà. Em đương nhiên là Thẩm Tranh rồi, chứ còn là ai nữa? Chắc là dạo này em xem tiểu thuyết nhiều quá thôi. Xem tiểu thuyết nhiều quá, chỉ là buồn chán không gì làm thôi mà. Cũng khá hay đấy. Có thời gian hai ta cùng xem. Thật sao? Em có lừa anh làm gì? Chẳng lẽ anh nghĩ em thật sự là công chúa xuyên không từ triều đại trước? Anh nghĩ nhiều quá rồi. Nói chuyện nghiêm túc đi. Bây giờ xung quanh anh nguy hiểm trùng trùng, không có một ai có thể tin tưởng được cả. Ngay cả Tần Phi kia cũng không phải là người đáng tin. Anh đã lấy được Cố thị rồi. Cố Vân Tiêu chắc chắn sẽ không dễ dàng bỏ qua đâu. Chuyến công tác này anh phải hết sức cẩn thận mới được. Cố nhị thiếu phu nhân làm vợ lại chu đáo đến vậy, không biết làm mẹ thì có phải là một người mẹ tốt không? Không sao chứ? Xin lỗi. Cố nhị thiếu phu nhân, anh thật sự nghi ngờ trước đây em có phải là công chúa văn võ song toàn không đấy? Sao nhìn em ốm yếu mà võ lực lại cao như vậy? 3 ngày sau. Ý gì đây? Người phụ nữ có chồng nào lại không thắt cà vạt cho chồng khi đi công tác chứ? Vợ ơi, em thắt giúp anh đi mà. Cái thứ này phải làm thế nào đây? Em không biết. Hay là em bảo dì Trương qua thắt cho anh nhé? Không cần, đây, anh dạy em thắt. Trước tiên, vòng một vòng thế này. Sau đó lại xuống dưới. Lại thế này lần nữa. Như vậy, kéo một cái là xong thôi. Anh đừng có trách em đấy nhé. Em đã bảo là em không biết rồi mà. Không sao chứ? Ai bảo là không sao? Anh suýt nữa bị em lấy mạng. Em nói xem, em phải bồi thường thế nào đây? Hay là em giúp anh thắt lại nhé? Không cần. Anh ra ngoài muộn một chút cũng không phải là không được. Hay là chúng ta, em thấy anh vẫn nên nhanh chóng ra ngoài. Mau chóng thắt cà vạt cho xong đi. Được lắm. Muốn sát hại chồng hả? Không có, em không có. Có chuyện gì vậy? Nhị thiếu gia, xe đã chuẩn bị sẵn ở dưới lầu, chắc là phải xuất phát đi Vân Thành rồi. Biết rồi, anh ra ngoài trước đi. Vâng. Đều tại anh cả. Trợ lý Tần chắc chắn hiểu lầm rồi. Anh sai rồi. Anh thấy kiếp trước em đâu phải là công chúa gì cho cam. Em là một đại tướng quân thì có. Bàn tay nhỏ nhắn trắng nõn nà, sao lại có sức lực lớn đến vậy? Anh phải ra ngoài 3 ngày. 3 ngày sau mới có thể trở về. Anh không nỡ xa em phải tự chăm sóc bản thân thật tốt. Xến xuống mất mạng đi được. Mau đi đi, trợ lý Tần đang đợi anh đó. Vậy anh đi đây nhé. Được rồi, bây giờ có thể đi rồi. Đi đường cẩn thận nhé. Vậy anh đi đây. Đi đi, tạm biệt. Nhị thiếu, gần đây ngài thật là tình trường hay sự nghiệp đều đắc ý cả. Cái gì mà anh cũng biết hết vậy? Lái xe cho cẩn thận vào. Tuân lệnh. Cố Vân Đình. Nhị tẩu, nhị ca của tôi. Nhị ca của cô làm sao? Anh ấy đang trên đường đến Vân Thành, bị tai nạn xe, người đã được đưa đến bệnh viện rồi. Nhưng bác sĩ nói. Bác sĩ nói gì? Bác sĩ nói anh ấy đầu bị chấn thương nặng, có lẽ sẽ không bao giờ tỉnh lại nữa. Phải làm sao đây, nhị tẩu? Nhị tẩu, chính là chỗ này. Cô là... Tôi là vợ của Cố Vân Đình. Anh ấy thế nào rồi? Tô Thanh Nhã, tình đầu của Cố Vân Đình. Cô là vợ của Vân Đình.
Vân Đình có tôi chăm sóc, cô cứ yên tâm đi. Cô là ai? Thanh Nhã tỷ, cuối cùng chị cũng về rồi. Nếu nhị ca tôi biết được, nhất định sẽ rất vui. Đúng rồi, nhị ca tôi thế nào rồi? Vân Đình vì tai nạn xe đã va vào đầu. Mặc dù phẫu thuật đã xong, nhưng cả người đã rơi vào trạng thái hôn mê sâu, vẫn chưa tỉnh lại. Có Thanh Nhã tỷ ở đây, tôi tin nhị ca tôi nhất định sẽ bình an vô sự. Cô lớn từng này rồi mà vẫn như trẻ con vậy. Cô định làm gì? Tôi muốn vào thăm chồng tôi. Người đang trong trạng thái hôn mê sâu, có thể thử để người thân cận nhất đánh thức. Cô không thể vào. Ý cô là gì? Vân Đình bây giờ do tôi chăm sóc. Nghe nói cô cũng biết chút y thuật, nhưng theo tôi thấy đó chỉ là chút tài mọn mà thôi. Tôi chuyên nghiệp hơn cô, cũng hiểu Vân Đình hơn cô. Quả nhiên cô giống như trong lời đồn thô lỗ, không màng hậu quả. Thô lỗ? Nếu cô còn như vậy, ăn nói không lựa lời, tôi không ngại làm ra chuyện thô lỗ hơn đâu. Để tôi vào. Nhị tẩu, chị đừng làm ầm ĩ nữa. Đã đến lúc nào rồi chứ? Ngay cả Tâm Tâm còn hiểu chuyện hơn cô. Đúng rồi, Vân Đình chưa từng nhắc đến tôi với cô sao? Cũng phải. Nếu Vân Đình nói với cô, chắc chắn cô sẽ rất để ý. Đến lúc đó làm ầm lên, Vân Đình còn phải tốn công đi dỗ dành cô. Cô có ý gì? Tôi không có ý gì cả. Đúng rồi, Tâm Tâm, về nhị ca của cô, chuyện rơi vào hôn mê nhất định phải giữ kín với bên ngoài, tránh cho những kẻ có tâm có cơ hội lợi dụng. Chị yên tâm đi, Thanh Nhã tỷ, tôi nhất định sẽ giữ bí mật. Vậy, chuyện công ty mấy ngày nay, cô xem rồi sắp xếp đi. Cô đó cũng nên đến lúc rèn luyện rồi. Cô có gì không hiểu, lúc nào cũng có thể đến hỏi tôi. Được, yên tâm Thanh Nhã tỷ. Cảm ơn Thanh Nhã tỷ. Nói gì ngốc nghếch vậy? Cô đừng quên, chúng ta nha, cũng suýt chút nữa trở thành người một nhà rồi. Hơn nữa, tôi xem cô như là em gái ruột đó, nhị thiếu phu nhân Cố gia. Đã là vợ của Vân Đình, vậy thì làm phiền cô về nhà lấy mấy bộ quần áo thay giặt của Vân Đình đi. Đừng quên, bộ đồ ngủ màu xanh đậm kia nhất định phải lấy đó, bởi vì đó là bộ đồ Vân Đình thích nhất đó. Nói đủ chưa? Vân Đình thích gì, tôi rõ hơn cô. Còn cô thì đã là bác sĩ thì làm tốt việc của cô đi, chăm sóc tốt Cố Vân Đình. Vân Đình có chuyện gì, nhớ thông báo cho người nhà là tôi. Nhị tẩu, cái cô Tô Thanh Nhã đó rốt cuộc là ai vậy? Thanh Nhã tỷ. Thanh Nhã tỷ trước đây cùng nhị ca tôi đã từng có hôn ước. Bọn họ trước đây là Thanh Mai Trúc Mã. Thanh Mai Trúc Mã. Nhị tẩu, chị đang yên đang lành tự nhiên dừng lại làm gì vậy? Chẳng lẽ là chị ghen rồi hả? Cái loại chó mèo gì cũng đáng để tôi ghen. Vụ tai nạn xe của nhị ca cô rốt cuộc là tình huống gì? Không rõ lắm, nhưng theo lời trợ lý Tần nói, lúc đó có một chiếc xe tải lớn chạy tới. Trợ lý Tần đã cố gắng hết sức tránh rồi, nhưng tài xế lại say rượu lái xe, cho nên mới... Biết rồi, đi xem Tần Phi đi. Chị không về thu dọn đồ đạc cho nhị ca sao? Ai muốn thu dọn thì thu dọn đi, tôi đâu phải là nha hoàn của Cố Vân Đình. Tìm người vốn có hôn ước mà, thu dọn đi. Đã bảo chị ghen rồi còn không chịu. Nhị thiếu phu nhân, sao ngài lại đến đây? Nghe nói anh bị thương nhẹ, tôi đến thăm anh. Không có gì chứ, đa tạ nhị thiếu phu nhân quan tâm. Tôi không sao. Nhị thiếu bên kia chắc là cũng không có vấn đề gì đâu nhỉ? Không có vấn đề gì, Vân Đình rất khỏe. Cái đó, tài xế xe tải bây giờ rốt cuộc đang ở đâu? Lúc đó rốt cuộc là tình huống gì? Chẳng phải anh có tất cả bằng lái xe sao? Sao lại có thể xảy ra chuyện như vậy chứ? Tôi rất xin lỗi. Thôi, anh cứ nghỉ ngơi cho khỏe. Chuyện này tôi thấy không đơn giản như vậy đâu. Tôi đi gặp tài xế xe tải kia trước. Nhị thiếu phu nhân,
Chuyện này ngài đừng bận tâm nữa. Ý tôi là sức khỏe của ngài không tốt. Vết thương nhỏ này của tôi sẽ khỏi ngay thôi. Chuyện này tôi sẽ bắt tay vào xử lý. Được thôi, vậy thì làm phiền Tần trợ lý rồi. Chuyện này nhất định phải điều tra rõ ràng. Tôi nhớ là Vân Đình đi Vân Thành công tác. Chuyện này hình như là bí mật tiến hành thì phải. Nhị thiếu phu nhân, ý của ngài là? Không có gì, anh cứ nghỉ ngơi cho khỏe. Sau khi xuất viện thì làm việc cho tốt. Điều tra cho kỹ vào. Đừng để kẻ có tâm lợi dụng sơ hở. Nhị thiếu phu nhân, cứ yên tâm. Tôi nhất định sẽ điều tra rõ ràng. Được, vậy anh nghỉ ngơi đi. Tôi về thu dọn quần áo cho Vân Đình đây. Được, nhị thiếu phu nhân đi thong thả. Đại ca, sao giờ này anh lại qua đây vậy? Tôi không yên tâm về Vân Đình, nên qua xem sao. Đại ca, anh đúng là anh trai của Vân Đình, lúc nào cũng nghĩ cho Vân Đình, còn chăm sóc anh ấy như vậy nữa. Anh ấy xảy ra chuyện, anh lập tức gọi điện thoại cho tôi, bảo tôi về. Vân Đình mà biết, nhất định sẽ cảm kích anh lắm đó. Nếu Vân Đình biết cô cũng về rồi, nó nhất định sẽ vui lắm. Đại ca. Được, lớn từng này rồi mà, da mặt vẫn còn mỏng thế. Cô gặp Tranh Nhi chưa? Gặp rồi. Đúng như lời đại ca nói, tính khí nóng nảy. Tranh Nhi nó là cái tính đó, cô đừng chấp nó làm gì. Đương nhiên là không rồi. Dù sao thì tình nghĩa giữa tôi và Vân Đình cũng đâu phải mới có 1-2 ngày. Một mình Thẩm Tranh sao có thể thay đổi được. Cô có lòng tin đó là tốt rồi. Vân Đình bây giờ thế nào rồi? Vân Đình, anh tỉnh rồi, tốt quá. Vân Đình, cậu tỉnh rồi. Không sao là tốt rồi, đa tạ Thanh Nhã, cô ấy luôn ở bên cạnh cậu, chăm sóc cậu. Vân Đình, anh không được lộn xộn. Tình trạng cơ thể anh bây giờ vẫn chưa ổn định lắm. Đây, để tôi giúp anh kiểm tra kỹ lưỡng một chút. Cô làm gì vậy? Vân Đình, tôi kiểm tra giúp anh tình trạng cơ thể ấy mà. Anh đừng làm loạn, cô là ai? Vân Đình, sau khi Thanh Nhã nghe xong chuyện của cậu lập tức từ nước ngoài trở về, cậu đừng làm ầm ĩ, để Thanh Nhã kiểm tra cho cậu. Anh làm tôi đau. Cô là ai? Tôi là vị hôn thê của anh đó. Vân Đình. Vân Đình, cậu không nhớ Thanh Nhã là ai sao? Vậy còn tôi thì sao? Cậu có biết tôi là ai không? Đầu tôi đau quá. Đầu đau quá. Vân Đình. Đại ca, Vân Đình hình như mất trí nhớ rồi. Cái gì? Mất trí nhớ? Bây giờ tôi cũng không chắc, cần phải làm thêm kiểm tra nữa. Đại ca, anh có thể ra ngoài một lát được không? Được Thanh Nhã, chuyện này rất quan trọng, em kiểm tra kỹ lưỡng đi. Đại ca yên tâm. Đi thôi. Vân Đình, anh thật sự không nhớ em là ai sao? Đừng úp mở nữa. Rốt cuộc cô là ai? Em là vị hôn thê của anh mà. Vân Đình, vị hôn thê. Năm đó em ra nước ngoài học y, anh nói anh sẽ đợi em trở về, nhưng em vừa về anh đã nhập viện rồi. Còn có thêm một Thẩm Tranh. Thẩm Tranh. Vân Đình, anh thật sự không nhớ sao? Không sao cả, những người không liên quan đó anh không nhớ cũng không sao. Em sẽ chăm sóc anh thật tốt. Vân Đình, anh sẽ khỏe lại thôi. Tôi hơi mệt rồi, cô ra ngoài trước đi. Được, vậy anh nghỉ ngơi đi. Thanh Nhã, Vân Đình thế nào rồi? Vân Đình tỉnh rồi. Nhưng cô nói gì cơ? Vân Đình tỉnh rồi. Tình trạng cơ thể hiện tại của Vân Đình rất không ổn định, không được vào thăm. Cô Thanh Nhã, người đã tỉnh rồi, em để Tranh Nhi vào đi. Lúc Vân Đình hôn mê, Tranh Nhi sợ lắm, để cô ấy vào thăm đi. Nhưng mà Thanh Nhã. Cố Vân Đình, cuối cùng anh cũng tỉnh. Anh có biết không, lúc anh hôn mê em sợ khiếp. Cô là ai? Một cô gái tùy tiện nắm tay đàn ông, quá không giữ ý tứ đi. Rốt cuộc là chuyện gì vậy? Vân Đình bây giờ cần nghỉ ngơi, xin cô ra ngoài. Cô là bác sĩ, chẳng lẽ không cần báo cho người nhà bệnh nhân tình hình hiện tại của bệnh nhân sao? Vân Đình bây giờ rất khỏe,
Hơn nữa, cô cũng nhìn ra rồi, anh ấy chỉ là không muốn để ý đến cô thôi. Đây là phòng bệnh, cấm làm ồn. Nếu Vân Đình không muốn để ý đến cô, thì xin cô hãy ra ngoài trước đi. Cố Vân Đình, hóa ra anh không muốn gặp tôi. Cô là ai? Tại sao tôi lại không muốn gặp cô chứ? Rốt cuộc là chuyện gì vậy? Cô còn muốn giấu đến khi nào? Vị tiểu thư này, xin cô đừng làm khó dễ vị hôn thê của tôi. Xin cô ra ngoài. Vị hôn thê? Ai vậy? Cô ta sao? Cô ấy chính là vị hôn thê của tôi. Tôi nể tình. Cô là con gái, tôi không so đo với cô. Xin cô ra ngoài. Cố Vân Đình. Được thôi, anh giỏi lắm. Xin mời cô ra ngoài. Tranh Nhi đã gặp Vân Đình rồi chứ? Bây giờ nó là bệnh nhân, cô đừng chấp nó. Bây giờ cũng không còn sớm nữa, để ta đưa cô về trước nhé. Dạ, vậy thì làm phiền đại ca rồi. Tranh Nhi, Vân Đình tuy rằng mất trí nhớ, nhưng có Thanh Nhã chăm sóc nó. Ta tin rằng nó sẽ khỏe lại thôi. Cô đó đừng nên so đo với một người bệnh làm gì, nó cũng không cố ý đâu. Dạ. Thẩm Tranh đa tạ đại ca đã dạy bảo. Hôm nay đa tạ đại ca đã đưa tôi về. Nếu không còn chuyện gì nữa, tôi xin phép về trước. Được, cẩn thận nhé. Thú vị thật, Cố Vân Đình. Tôi muốn xem thử cổ phần Thẩm thị trong tay cậu có thể nắm giữ được bao lâu. Vị hôn thê, phải không? Không biết tự trọng, phải không? Cố Vân Đình, anh đúng là kẻ phụ tình. Đáng lẽ phải lôi anh ra, lăng trì xử tử. Nhị tẩu, chị làm gì vậy? Không sao. Cô tìm tôi có chuyện gì? Chuyện chị bảo tôi điều tra trước đó, tài xế xe tải. Đã có tin tức rồi. Thế nào rồi? Đúng là có tin tức. Nhưng gì? Nhưng anh ta vừa bị giam ở đồn công an 24 tiếng thì đã được thả ra rồi. Cái gì? Tôi đã tra tư liệu. Ở triều đại của các người, đây là trọng tội đó. Chưa đến 12 canh giờ mà đã được thả ra rồi. Cô chắc chắn là cô không nhầm chứ? Nhị tẩu, đây là chuyện mà chị bảo tôi điều tra, tôi sẽ không nhầm đâu. Tôi biết rồi, cô về nghỉ ngơi đi. Nhưng nhị tẩu, chị thật sự cảm thấy chuyện này có gì đó ám muội sao? Chị đã bảo trợ lý Tần đi điều tra rồi, sao lại bảo tôi điều tra lại một lần nữa? Chuyện này còn có ai khác biết không? Không còn ai khác biết nữa. Chị bảo tôi bí mật điều tra mà. Được, tôi biết rồi. Cô đi nghỉ đi. Chuyện gì vậy? Nhị tẩu, chị đừng quên, ngày kia là thọ yến của lão phu nhân. Được, tôi biết rồi. Cô xem đi, cô ta đúng là vô tâm thật, còn ngồi đây ăn uống. Nếu là tôi, đã sớm thu dọn đồ đạc, chuồn em khỏi Cố gia, đi biệt xứ rồi. Đúng vậy, người ta là Cố nhị thiếu phu nhân, hàng thật giá thật đàng hoàng đó. Còn ân cần chăm sóc Cố nhị thiếu, cô ta là cái thá gì? Thay vì chờ bị người khác hất cẳng, chi bằng tự mình rời đi, chừa chút thể diện. Tôi và Cố Vân Đình còn chưa ly hôn đâu. Ai mới là Cố nhị thiếu phu nhân chính thức ở đây? Không cần tôi phải nhấn mạnh chứ. Có người dám gây sự ở yến tiệc Cố gia. Người đâu? Mời ra ngoài cho tôi. Cô vanh váo cái gì? Cô còn tưởng cô là bảo bối của Cố nhị thiếu chắc. Đợi lát nữa Cố nhị thiếu đến, cô sẽ biết tay. Thọ yến của lão phu nhân, làm ầm ĩ lên còn ra thể thống gì? Cố nhị thiếu đến rồi. Ồn ào cái gì vậy? Vân Đình, anh đừng giận mà. Em nghĩ Thẩm Tranh chắc cũng không cố ý đâu. Nhìn Tô tiểu thư người ta thật hiểu lòng người, không giống như ai kia. Đứng đây mà ăn nói lung tung, tưởng mình là ai chứ? Cô nói cái người ăn nói lung tung kia không phải là tôi đó chứ? Tô Thanh Nhã, cô đúng là không chừa cho mình chút mặt mũi nào, vội vã đi làm tiếp cho người ta. Cô có ý gì? Vân Đình, anh xem cô ta kìa. Tôi vừa mới nói giúp cô ta, sao cô ta có thể như vậy chứ? Tốt bụng giúp tôi nói chuyện, chẳng lẽ không ai dạy cô? Không biết toàn bộ sự tình thì không được bình luận sao? Tôi cần cô giúp sao?
Đủ rồi, người đâu? Cố Vân Đình, anh giỏi lắm. Tôi không cần anh tìm người. Mời tôi ra ngoài đâu. Tôi có chân, tự tôi đi. Vân Đình, anh không sao chứ? Cái Thẩm Tranh này đúng là không coi ai ra gì. Nhìn cái gì mà nhìn, còn không mau đuổi theo. Vân Đình, anh vừa mới xuất viện, Thẩm Tranh đã làm ra chuyện như vậy rồi, anh còn đuổi theo cô ta làm gì? Mời bọn họ ra ngoài, ồn ào mất mạng đi được. Vâng, nhị thiếu. Mời đi. Vân Đình. Thẩm Tranh. Đáng đời. Đầu tiên là dẫm lên tôi, sau đó đập tôi. Cứ vậy mà muốn chạy sao? Vậy ý của cố nhị thiếu là chúng ta ly hôn đi, để giải tỏa cơn giận cho anh. Cô biết cô đang nói gì không? Tôi đương nhiên biết. Vậy cố nhị thiếu thì sao? Bỏ mặc vị hôn thê thanh mai trúc mã của anh, không đi cùng cô ta. Ở đây theo đuổi tôi làm gì? Anh buông tôi ra. Bây giờ anh đã có vị hôn thê rồi, còn dây dưa với tôi ở đây ra thể thống gì? Buông tôi ra. Cố Vân Đình, anh mở cửa ra. Cố Vân Đình, anh buông tôi ra, đi tìm vị hôn thê thanh mai trúc mã đi. Cô tuổi gì mà cô cắn tôi? Cắn anh là còn nhẹ đó. Mở cửa. Mở cửa gì? Anh vừa nãy nói cái gì? Nói tôi ồn ào, gây náo loạn, không ra thể thống gì. Tôi đi ngay đây. Tránh để anh khó xử trước mặt vị hôn thê của anh. Thẩm Tranh, cô đây là ghen rồi. Bớt tự mình đa tình đi. Tôi chỉ là không muốn bị người ta cho là chiếm lấy thân phận cố nhị thiếu phu nhân, không chịu nhường đường. Sao cơ? Làm nhị thiếu phu nhân thiệt thòi cho cô sao? Đương nhiên rồi. Cố Vân Đình, tôi thấy anh mất trí nhớ, rõ ràng là giả vờ đúng không? Nghe lời, về nhà chờ tôi đi. Đợi về đến nhà rồi, tôi sẽ giải thích cho em. Cố Vân Đình, anh mở cửa cho tôi ra đi. Cố Vân Đình. Nhị thiếu, chắc là nhị thiếu phu nhân cũng không phải là cố ý. Cậu xem, cô ấy ở trên tiệc mừng thọ của lão thái thái thể hiện ra như vậy. Cái chức nhị thiếu phu nhân này cô ta không có tư cách làm. Cố Vân Đình, anh tưởng tôi thèm làm cố nhị thiếu phu nhân làm chắc. Nhị tẩu, chị thật sự muốn cùng nhị ca ly hôn sao? Chuyện ở tiệc mừng thọ của lão thái thái, nhị ca đã không truy cứu nữa rồi. Anh ấy ở công ty còn có việc, chị đợi anh ấy về không được sao? Anh ta không truy cứu, tôi còn chưa truy cứu đâu. Đưa cái này cho Cố Vân Đình, lát nữa bảo anh ta gửi cho Thẩm gia là được. Đây là náo loạn cái gì vậy? Tranh Nhi, nghe lời bà nội. Bà nội biết là Vân Đình có lỗi với cháu. Giữa các cháu có hiểu lầm gì? Nói rõ là được thôi mà. Bà nội, giữa cháu và Cố Vân Đình không có hiểu lầm gì cả. Nhị tẩu, em xin lỗi chị. Còn không được sao? Trước đây là do em luôn đối đầu với chị, không nghe lời chị. Sau này em nhất định sẽ ngoan ngoãn nghe lời chị. Chị đừng đi có được không? Hứa Tâm, chuyện này không liên quan đến cô. Đang yên đang lành. Chuyện gì thế này? Vân Đình, mau khuyên Tranh Nhi đi chứ. Tranh Nhi bây giờ muốn ly hôn với con đấy. Ly hôn nghĩa là gì? Ly hôn mà cũng không hiểu sao? Chính là tôi muốn bỏ anh, không sống với anh nữa. Ai thích làm nhị thiếu phu nhân Cố gia thì cứ làm, tôi đây không thèm làm nữa. Vân Đình, mau xin lỗi Tranh Nhi đi. Bà nội, bà yên tâm, cháu sẽ không ly hôn với cô ấy đâu. Anh nói không ly hôn là không ly hôn sao? Vân Đình, bà nội yên tâm, bà lên lầu trước đi. Công chúa đây đã luyện qua đòn quét chân ngang. Cố Vân Đình, anh tốt nhất nên đàng hoàng một chút. Em muốn mưu sát chồng sao? Còn dám động tay động chân với tôi nữa, tôi sẽ cho anh biết thế nào là mưu sát chồng. Thẩm Tranh, cả đời này tôi cưới được em, đúng là phúc đức lớn lắm đấy.
Rốt cuộc anh muốn gì? Anh không sao chứ? Cố Vân Đình, anh giở trò đấy sao? Buông tôi ra. Tôi không buông, trừ khi em không ly hôn với tôi. Dựa vào đâu mà tôi không ly hôn với anh? Thanh mai trúc mã của anh chẳng phải đã về rồi sao? Ghen sao? Tôi không có. Vậy thì không ly hôn. Dựa vào đâu mà tôi không ly hôn với anh? Bởi vì trong lòng tôi chỉ có em. Chuyện ở tiệc mừng thọ không phải ý của tôi. Anh có muốn đi bệnh viện trước không? Tôi không muốn. Trừ khi em không ly hôn với tôi có thể không ly hôn với anh. Nhưng anh phải nói rõ với tôi, rốt cuộc là chuyện gì đang xảy ra vậy? Vậy tôi nói, em không được tức giận đấy. Anh nói hay không? Nói. Chuyện tôi mất trí nhớ đều là giả. Cái gì? Tôi nghi ngờ chuyện tai nạn xe cộ có liên quan đến Cố Vân Tiêu. Ban đầu tôi định nói với em, nhưng khi vừa mở mắt ở bệnh viện, tôi đã thấy Cố Vân Tiêu và Tô Thanh Nhã. Là thanh mai trúc mã của anh sao? Em ghen rồi. Anh nói hay không? Không nói thì tôi đi đấy. Tôi nghi ngờ Cố Vân Tiêu, anh ta muốn gây hấn giữa chúng ta. Vậy nên anh nghi ngờ Cố Vân Tiêu muốn có cổ phần của Thẩm thị từ trong tay anh. Đúng vậy. Vậy nên tôi mới giả vờ mất trí nhớ. Nếu tôi không làm như vậy, tôi sợ Cố Vân Tiêu sẽ luôn cảnh giác. Như vậy tôi sợ anh ta sẽ gây bất lợi cho em. Vậy nên tôi mới nhân cơ hội này mà tính kế. Anh là vì bảo vệ tôi. Vậy việc anh và Tô Thanh Nhã khoác tay nhau xuất hiện ở hội trường cũng là vì bảo vệ tôi sao? Cái này, hôm nay anh dùng tay nào khoác Tô Thanh Nhã vậy? Là tay này. Không phải. Chính là tay này rồi. Không phải. Anh biết em rất tức giận, nhưng em hãy nghe anh giải thích mọi chuyện. Sau đó em lại chọn tiếp phế tay nào của anh, được không? Anh định làm gì thì liên quan gì đến em? Hơn nữa, vị hôn thê của anh không phải đã về rồi sao? Sao anh lại ngửi thấy mùi gì quen thế này? Hình như mùi ghen tuông. Anh nói hay không thì bảo. Nói mà. Nhưng trước khi nói, em ký cái này trước đi. Đơn chuyển nhượng cổ phần Cố thị. Anh điên rồi à? Chúng ta là vợ chồng. Cổ phần đứng tên em hay đứng tên anh thì cũng như nhau thôi. Nếu như vậy, sau này anh phải dựa vào vợ để sống rồi. Bớt giở trò đi. Nói mau, anh định làm gì? Anh nghi ngờ tất cả mọi chuyện trước đây, cho dù là Thẩm Cầm Tâm hạ thuốc hay là tai nạn xe, đều là kế hoạch của Cố Vân Tiêu. Vậy thì cô Tô Thanh Nhã kia cũng là do anh ta đưa về. Như vậy cũng tốt. Tốt cái gì? Cố Vân Đình, em thấy anh bị tai nạn xe xong, đầu óc ngu hẳn ra rồi đấy. Nói, anh có thể nhân cơ hội này. Vừa hay, lôi hết mấy con cẩu trung thành với Cố Vân Tiêu ra ngoài, để tránh bọn họ làm hại đến anh. Vậy anh đang vây ngụy cứu triệu đấy sao? Hay là thừa nước đục thả câu? Vợ anh thông minh nhất. Cố Vân Đình, anh đúng là đồ ngốc. Thế cái này thì sao? Ký xong rồi. Cố Vân Đình. Vân Đình, anh tỉnh lại. Đại thiếu gia, Cố Vân Đình hiện giờ đã hôn mê, nhập viện rồi. Tô tiểu thư quả nhiên thủ đoạn cao tay. Vân Đình, đợi một chút. Anh cả ngày chưa uống giọt nước nào. Xem môi đã khô hết cả rồi. Đây, uống chút nước cho đỡ khô nhé. Cảm ơn. Đại thiếu gia, hiện giờ Cố Vân Đình đã nguy kịch đến nơi. Cố thị do Hứa tiểu thư làm chủ. Một người phụ nữ thì biết cái gì. Công ty trên dưới đã oán than đầy trời. Nếu như bây giờ ngài quay về Cố thị, nhất định có thể nắm chắc mọi thứ trong tay. Theo tôi lâu như vậy rồi mà vẫn không tiến bộ chút nào. Cậu nghĩ xảy ra bao nhiêu chuyện như vậy
Cố Vân Đình sẽ không nhận ra gì sao? Đại thiếu gia, ý của ngài là nghi ngờ đây là cái bẫy của anh ta. Có phải bẫy hay không tôi không biết, nhưng chúng ta cứ đến bệnh viện một chuyến, xem tình hình của Cố Vân Đình thế nào, chẳng phải sẽ biết ngay sao. Vẫn là đại thiếu gia suy tính chu toàn. Xe đã chuẩn bị xong rồi. Chị dâu, anh hai em sao lại vào viện rồi? Chị tinh thông y thuật, mau giúp em xem cho anh hai em với. Chị dâu, sao vậy? Bây giờ trong phòng bệnh chỉ có em và Hứa Tâm. Anh còn muốn diễn kịch sao? Anh hai, anh đây là... Hứa Tâm, việc anh hai em tỉnh lại không được nói cho ai biết. Dạ, ngay cả anh cả của em cũng không được nói. Chuyện này mình em biết là được rồi. Anh hai, chị dâu, hai người đang diễn vở kịch nào đây? Có người muốn hãm hại nhị ca em. Chúng ta phải nghĩ cách để bọn chúng lòi cái đuôi cáo ra. Vào. Nhị ca, anh làm sao vậy? Ông chồng khổ mạnh của tôi ơi, sao anh lại ra nông nỗi này? Nhị thiếu phu nhân, tiểu thư, đại thiếu gia đến rồi. Đại ca đến rồi. Để anh chê cười rồi. Tình trạng của Cố Vân Đình không tốt lắm. Cậu ấy hết lần này đến lần khác gặp chuyện, chắc chắn em lo lắng lắm. Mọi người đều là người một nhà, không có gì đáng chê cười cả. Anh đã hỏi Thanh Nhã rồi. Thanh Nhã nói tình trạng của Cố Vân Đình không tốt lắm. Đại ca, Tô bác sĩ nói Cố Vân Đình có thể sẽ trở thành người thực vật. Anh ấy như vậy, Cố thị phải làm sao đây? Em yên tâm, có anh ở đây, Cố thị sẽ không phải như rắn mất đầu đâu. Vậy thì nhờ cả vào đại ca rồi. Nhị tẩu, chị cũng vất vả rồi, hay là chị về trước đi, em ở đây chăm sóc nhị ca. Tranh Nhi, bên này còn có Thanh Nhã chăm sóc, để anh đưa em về trước nhé. Đa tạ đại ca đã để ý đến chúng em. Tranh Nhi, sao vậy đại ca? Không có gì, thấy sắc mặt em không tốt lắm. Gần đây không nghỉ ngơi đầy đủ sao? Đa tạ đại ca quan tâm. Em không sao, không còn sớm nữa rồi, chúng ta đi thôi, anh đưa em về. Nhị thiếu phu nhân, đến rồi, đa tạ đại ca đưa em về. Vậy em xin phép về trước. Được, em về trước đi. Vân Đình bên đó, em cứ yên tâm. Được. Đại thiếu gia, xem ra lần này Cố Vân Đình thật sự là đi đến đường cùng rồi. Bây giờ là thời cơ tuyệt vời để ngài đoạt lại Cố thị. Nói bậy bạ gì đó, tôi chưa bao giờ muốn đoạt lại Cố thị. Chỉ là Vân Đình bây giờ sức khỏe không tốt, tôi giúp đỡ chăm sóc thôi. Vâng, đại thiếu gia nói phải. Đợi 2 ngày nữa đến đại hội cổ đông, ngài nhất định sẽ thay thế anh ta. Chỉ có cậu là biết nói chuyện. Có đại thiếu gia lãnh đạo, Cố thị nhất định sẽ ngày càng phát triển. Vụ tai nạn xe cộ xử lý ổn thỏa chưa? Xin cứ yên tâm đại thiếu gia. Thẩm Tranh chẳng qua chỉ là một cái bình hoa, hữu danh vô thực mà thôi. Tìm tài xế xe tải gì chứ? Đợi cô ta tìm được xe, e rằng người ta đã biến thành cho bụi rồi. Làm tốt lắm. Đi. Nhị ca, anh thật là dọa mất mạng em và nhị tẩu rồi. Anh cũng không báo trước một tiếng. Nếu tôi nói cho em biết, em còn có thể diễn thật đến vậy sao? Nhị ca, vậy tiếp theo anh định chuẩn bị làm gì? Thanh Nhã tỷ, chị đến rồi. Tâm Tâm, cô sợ lắm phải không? Tôi vừa mới kiểm tra cho nhị ca của cô, anh ấy sẽ nhanh chóng tỉnh lại thôi. Nhưng mà là vì tổn thương đến thần kinh nội sọ, e rằng nhất thời không xuống giường được rồi. Không sao đâu, nhị ca em tỉnh lại là tốt rồi. Thanh Nhã tỷ, thật sự cảm ơn chị. Vân Đình, anh tỉnh rồi. Tốt quá rồi, em lại cứu tôi một lần nữa. Cảm ơn em, Vân Đình. Giữa chúng ta không cần nói những lời này, chỉ cần anh có thể tỉnh lại. Chỉ là cả đời này của tôi e rằng đều phải nằm trên giường rồi. Vân Đình, anh đừng lo lắng. Cho dù anh biến thành bộ dạng gì, em cũng sẽ ở bên cạnh anh.
tốt với tôi như vậy. Tôi cũng không biết phải báo đáp em thế nào. Chỉ cần anh khỏe lại thì coi như là báo đáp em rồi. Thanh Nhã, tôi có một chuyện muốn nhờ em. Vân Đình, anh nói đi. Chỉ cần em có thể giúp được, em nhất định sẽ dốc hết toàn lực. Tôi muốn giao tập đoàn Cố Thị cho em tạm thời quản lý. Không biết em có đồng ý không? Em, chuyện này có lẽ không thích hợp lắm thì phải. Công ty bây giờ đều do Hứa Tâm quản lý. Huống chi trên còn có đại ca. Em thấy chi bằng Tâm Tâm tuổi còn nhỏ, quản lý công ty trong thời gian ngắn thì được. Nếu thời gian dài, tôi sợ con bé không ứng phó được. Đại ca thân thể yếu đuối bệnh tật, tôi rất lo lắng cho sức khỏe của anh ấy. Nhưng mà Thanh Nhã tỷ, chị đừng nhưng nhị gì nữa. Chuyện này đâu còn ai thích hợp hơn chị nữa chứ. Trước đây chúng ta cũng đã hợp tác rồi. Em cũng từng ở xí nghiệp làm qua rồi, tôi tin em. Mấy hôm trước tôi nhớ là tôi đã sắp xếp một đại hội cổ đông. Ngày mai hoặc ngày kia em thay tôi đi nhé. Đúng đó Thanh Nhã tỷ. Nhị ca em đối với chị còn tin tưởng hơn cả đối với nhị tẩu nữa đó. Anh ấy đối với chị thật sự không hề tầm thường chút nào. Nếu đã như vậy, Vân Đình, anh yên tâm, em nhất định sẽ không phụ lòng anh. Được rồi Thanh Nhã, tôi hơi mệt rồi, tôi nghỉ ngơi trước đây. Vâng, vậy anh cứ nghỉ ngơi cho khỏe đi, em xin phép ra ngoài trước. Bây giờ Cố Vân Đình đã lại vào bệnh viện rồi. Cô định khi nào ra tay để Cố Vân Đình đi gặp quỷ luôn? Cố Vân Đình bây giờ vô cùng tin tưởng tôi rồi. Chỉ cần tôi trở thành Cố nhị thiếu phu nhân, giúp anh một tay, chẳng phải sẽ càng thêm thuận lợi sao? Tô Thanh Nhã, cô có ý gì? Tôi đã sắp xếp cổ đông ổn thỏa, sao cô có thể thay đổi chủ ý? 2 ngày nữa là đến đại hội cổ đông. Chỉ cần các người giúp tôi, để tôi được làm Cố nhị thiếu phu nhân, tôi thề, thứ anh muốn tôi nhất định sẽ dâng lên bằng 2 tay. Tô Thanh Nhã, cô, đại ca, anh đừng nóng vội. Lần này anh gọi tôi về chẳng phải là vì chuyện này sao? Anh yên tâm, tôi đối với Cố thị không hề có hứng thú. Hứng thú của tôi chỉ là trở thành Cố nhị thiếu phu nhân. Tô Thanh Nhã, tốt nhất cô nên giữ lời. Nếu không, tôi có thể đem cô từ nước ngoài lôi về, tôi cũng có thể đưa cô ra nước ngoài lại. Vậy chúng ta nhất ngôn cửu đỉnh. Thẩm Tranh, không phải đồ của cô, cho không cô cũng không giữ vững được. Vị trí Cố nhị thiếu phu nhân cuối cùng vẫn là của tôi. Nhị tẩu, đã đến lúc nào rồi mà chị còn có thời gian ở đây nghiên cứu thuốc bổ dưỡng cơ thể vậy? Nhị ca đã đem công ty giao cho Tô Thanh Nhã quản lý rồi. Bọn họ không chừng sẽ gây ra chuyện gì đó đấy. Chị xác định không đi xem sao? Tôi đến bệnh viện bắt mạch cho nhị thiếu, phát hiện có chút không ổn. Cô nói xem tôi nên thêm một vị đương quy hay là kỷ tử đây, nhị tẩu? Anh vội vàng như vậy, có chuyện gì lớn sao? Tiểu thư bên đại thiếu gia khẩn cấp triệu tập đại hội cổ đông. Tô tiểu thư đã đến rồi. Cô xem. Được, tôi biết rồi, lập tức qua đó. Nhị tẩu, đại ca khẳng định sẽ cùng Tô Thanh Nhã liên hợp lại để chia sẻ quyền lực của nhị ca đó. Chúng ta phải làm sao đây? Hiện giờ Vân Đình bệnh nặng nằm giường, thân thể tôi cũng không tốt. Hứa Tâm tuổi còn quá nhỏ, không đảm đương nổi trọng trách. Ngược lại là Thanh Nhã chăm sóc công ty, đâu ra đấy ngày càng phát triển. Đại ca quá khen rồi. Tôi có được thành tích ngày hôm nay vẫn là nhờ có sự nâng đỡ của mọi người. Tô tiểu thư khiêm tốn quá rồi. Cô xuất thân danh môn, bản thân lại có năng lực xuất chúng. Không chỉ có năng lực xuất sắc trong y thuật, mà còn có tài điều hành và quản lý các tập đoàn lớn. Đúng là có thiên phú cực cao mà. So với nhà Cố nhị thiếu gia, cái bình hoa kia còn hữu dụng hơn nhiều. Nhắc đến Thẩm Tranh, tôi thấy Tô tiểu thư mới là lương duyên của nhị thiếu gia. Tô tiểu thư, chuyện tốt của cô và nhị thiếu gia có phải sắp đến rồi không? Đến lúc đó đừng quên chia cho chúng tôi chút rượu mừng đấy. Tôi thấy bây giờ chúng ta cần bầu lại chức vụ tổng tài của tập đoàn Cố thị. Đúng vậy, Tô tiểu thư năng lực phi phàm. Tôi thấy hay là chúng ta bây giờ cứ giơ tay bỏ phiếu biểu quyết đi.
đồng ý Tô tiểu thư làm tổng tài tập đoàn Cố Thị. Xin giơ tay. Tôi tuyên bố, kể từ hôm nay, Tô tiểu thư chính là tổng tài của tập đoàn Cố Thị. Chư vị, tôi tự biết hiện tại vẫn chỉ là người ngoài của nhà họ Cố. Tôi không có quyền lực, cũng không muốn nắm giữ chức vị tổng tài của tập đoàn Cố Thị. Vì vậy, tôi nghĩ chi bằng cứ để cố Tô Thanh Nhã. Xem ra cô vẫn không nhận thức được bản thân đấy. Thẩm Tranh, nơi này là đại hội cổ đông, ai cho phép cô vào đây? Còn không mau cút ra ngoài cho tôi. Muốn ra ngoài, vậy thì mời cô cùng tôi ra ngoài. Thẩm Tranh, tôi thấy cô đúng là không đâm đầu vào đá thì không chịu thôi. Tôi nắm quyền quản lý tập đoàn Cố Thị là do Cố Vân Đình đích thân phân phó. Cô có quyền gì bảo tôi ra ngoài? Tôi thấy người nên ra ngoài phải là cô mới đúng. Hợp đồng chuyển nhượng cổ phần, Cố Vân Đình tự tay ký tên. Bây giờ Tô tiểu thư, xin mời. Đúng vậy, tập đoàn Cố Thị muốn đổi tổng tài mới thì cũng phải là nhị tẩu của tôi mới đúng. Chuyện này sao có thể chứ? Thẩm Tranh, mấy trò vặt vãnh này của cô, lừa gạt người ngoài thì còn được, lừa tôi có phải là hơi múa rìu qua mắt thợ không? Chư vị, bản giấy chuyển nhượng cổ phần này là do Thẩm Tranh làm giả. Tô tiểu thư, cô có quen Thẩm Cầm Tâm không? Cô nói gì vậy? Cô đang nói năng lung tung gì đấy? Nói cái gì vậy? Tôi thấy cô là ghen tị đến phát điên rồi phải không? Cô còn không mau cút ra ngoài đi. Xem ra là không quen biết rồi. Vậy thì cái khả năng lời nói xuyên tạc sự thật của Tô tiểu thư đây xem ra là tự học thành tài rồi. Cái đầu tiện nhân này không nói lại được thì dùng bạo lực. Đây chính là giáo dưỡng của Tô tiểu thư sao? Đủ rồi, Tranh Nhi. Đây là đại hội cổ đông, làm ầm ĩ lên, không chỉ Cố Thị mất mặt mà cũng không ai trong chúng ta vui vẻ. Đại ca, Thẩm Tranh ngụy tạo chuyện giấy chuyển nhượng cổ phần này, anh xem nên xử lý thế nào? Nếu như Thẩm Tranh nói đó là Vân Đình tự tay viết, chúng ta không biết thật giả, vậy tại sao chúng ta không đi hỏi Vân Đình nhỉ? Đại ca nói có lý, là thật hay là giả? Chúng ta đến bệnh viện hỏi nhị ca một chút, không phải sẽ biết sao? Được, vậy chúng ta đi hỏi Vân Đình. Tình hình hiện tại của Vân Đình, tình trạng cơ thể không mấy lạc quan. Tôi với tư cách là bác sĩ chủ trị của anh ấy, bây giờ phải cho anh ấy làm một kiểm tra nhỏ. Thẩm Tranh, cô chắc không có ý kiến gì chứ? Tô Thanh Nhã, nếu cô dám lén lút động tay động chân với Vân Đình, đừng trách tôi không khách khí. Thẩm Tranh, chẳng lẽ cô chột dạ rồi sao? Được rồi, Vân Đình hiện tại không có gì đáng ngại nữa. Thẩm Tranh, giấy chuyển nhượng cổ phần là cô lấy ra, bây giờ tôi sẽ cho cô một cơ hội gọi Vân Đình tỉnh lại để hỏi một phen. Nếu là thật, tập đoàn Cố Thị tôi sẽ nhường lại, nhưng nếu là giả, cô phải chuẩn bị sẵn sàng ngồi tù đi. Vân Đình, là tôi. Vân Đình. Tô Thanh Nhã, cô đã làm gì với Vân Đình rồi? Tại sao Vân Đình vẫn không tỉnh lại? Thẩm Tranh, Vân Đình bây giờ không tỉnh lại, cô sẽ không có cách nào chứng minh bản thân, nên là cô bắt đầu khắp nơi vẩy nước bẩn sao? Cái này, sao lại thế này? Nhị ca, anh tỉnh lại đi. Hôm qua không phải Tâm Tâm, tôi thấy cô với Thẩm Tranh ở cùng nhau lâu rồi, đầu óc cũng không còn minh mẫn nữa. Vân Đình hiện tại vẫn chưa tỉnh lại, nên cô đừng có làm loạn nữa. Nhưng mà, được rồi, nếu Vân Đình còn chưa tỉnh lại, cũng không phải không có cách khác để phân biệt thật giả của chữ viết. Đã như vậy, 3 ngày sau triệu tập đại hội cổ đông, đến lúc đó tự nhiên sẽ rõ. Đại ca. Nhị tẩu, chị nói phải làm sao đây? Bọn họ không chấp nhận giấy chuyển nhượng cổ phần, vậy còn dám định làm gì nữa?
Đúng rồi, còn có nhị ca của tôi, lần trước không phải nói giả vờ sao? Lần này, sao lại hôn mê thật rồi? Chuyện này không thoát khỏi âm mưu của Cố Vân Tiêu và Tô Thanh Nhã. Vậy chúng ta bây giờ phải làm sao? Bọn họ chắc chắn là có chuẩn bị mà đến. Vậy kết quả giám định này, bọn họ chắc chắn cũng đã làm giả. Chúng ta không thể trơ mắt nhìn Cố thị bị cướp từ trong tay nhị ca. Tôi sẽ không cho phép bất cứ ai cướp đồ của Vân Đình. Nhị tẩu, vậy chị có cách rồi. Tâm Tâm, lần trước tôi bảo cô bí mật tìm người tài xế xe tải kia, đã tìm được chưa? Chị nói là người Tâm nhị ca đó, tên tài xế xe tải kia sao? Đúng vậy, tìm thì tìm được rồi. Bây giờ người cũng chỉ còn thoi thóp thôi. Hơn nữa cũng theo ý nhị tẩu, trở ra khỏi Giang Thành rồi. Cố Vân Tiêu, tôi xem anh còn có thể giả bộ được bao lâu. Nhị tẩu, ý của chị là? Đúng vậy, đến nước này chỉ có đích thân tôi đi lấy lại lời khai của người tài xế xe tải kia mới có thể tìm ra Cố Vân Tiêu chính là hung thủ hại nhị ca của cô. Như vậy mới có thể bảo vệ được Cố thị, giữ vững những thứ trong tay nhị ca cô. Nhị tẩu, nhưng chị làm vậy mạo muội đi sẽ rất nguy hiểm. Em tìm người đi theo chị. Không, càng đi nhiều người càng gây chú ý đến Cố Vân Tiêu và Tô Thanh Nhã. Tâm Tâm, tôi sẽ nhanh chóng trở về thôi. Cố thị và Vân Đình giao lại cho cô đấy.